Mời mấy bạn ăn ruột khìa nước dừa với tôi nha. Đây là lần đầu tiên tôi làm thử cái món này á, chấm với lại nước tương tỏi ớt. Cái món này làm cực lắm nha, nhưng mà nó ngon. Hình như là tôi để cái nước tương vào cho nên là những màu nó không có được vàng lắm ha, mà nó hơi thiên về sẫm sẫm một chút xíu, mà vị nó rất là ngon nha, tại tôi khìa nước dừa lâu lắm ấy. Này bên trong nó có cái ruột ngon nữa nè. Nhưng mà nó ngon. Nãy giờ tôi thấy thiếu thiếu mà không biết thiếu cái gì thì ra là thiếu trái cây nha. Ăn cái món này thêm nhiều rau sống vô.